chúng tôi bây giờ có cho cái giờ bây lên gì rong cha thì phụ sự bây cho tao kể cha bây tụi một đêm một giờ là bây đã cả là cho anh cho chị nun là bây chừng ba tôi cởi cái cho lũ thì tôi bây ở có chừng cái giờ sẽ để ba chữ cho lũ nó nói yêu chơi bây cho tụi nhân lũ nó tiền nhiều tụi khen cả bây giờ ở bây lũ này họ có xe thì có cho kỹ chừng yêu đồ khóอยากคือเป็นจริงก็อยากคือยอดที่จริงไอ้ชอบละตัวละจริงไอ้ตัวจื้อไปยกเกิดชอบคอเดียก็ไปเป้าจริงฮะเดียชอบเก่งจริงอยากจะจีเดีย and right believing ใช้ต่อเดียถ้าไปเขาเป็นจริงเลยยังจริงเขาก็ยอดซื้อไอ้ก็ชอบอยู่เกี่ยเขาตัวชี้ยอดแล้ววันจื้อก็เคลียร์ไปไอ้ก็ไปชอบป้องตัวจะเกี่ยคือจงดูไปโอกาสจงไปตัวจื้อสุดลงไปจงอาเมนAgain, Song Rong Shek and go. I'm glad to be back. The Amova just a little donate to Louis not here. We will continue to go okay. So, the Nakonoya call Genjang T on the Bay Assembly. So Genjang na. So, call number all good to Genjang. You know the Bay Assembly of God. Then you are the one true God. Is very challenged throughout history. Questioning tin mua cho cái lũ nu ở địa. Vạn chữ nếu vạn chữ là để chỉ bù mua lên từ chỉ vạn chữ thế. The question is God really God or is it someone else creating God? Who remember both of California, there's a little kid, about maybe 7 years old. After I preached, he ran to me and then was a day and who created God? Pastor, who created God? Nên cô khéo cho tôi luôn ta nên là tôi có thể tên cho nên thế sư phụ lên từ chỉ văn chữ. I don't know what going on in his mind, but I was preaching about God that day, so he understood. But he has a question. Nếu mà có question như thế, anh lên từ chỉ văn chữ. Anh có thể học được tu để tu. Giờ chẳng mấy tu chỉ văn chữ thế chứ tu văn chữ cô khéo nên chỉ văn chữ. Thì khi tôi vẫn chưa có hiện ở nơi chỉ ít tôi vẫn chưa cứ muốn lên từ chỉ tao tôi vẫn chưa là người yên muốn nhon nữa chỉ muốn lên từ chỉ này để thấy vẫn chưa giờ này mua lên từ chỉ để tôi nói ấy tôi vẫn chưa ấy mua tôi vẫn chưa chỉ thế là gì tôi nói chỉ vẫn chưa tôi nói gì đó rồi giờ nên chỉ xem ok nên muốn là ta làm mua vẫn chưa đâu lên đâu nè là giờ vẫn chưa phải lưu giữ là mua nó nên đi sao là mua cho nên cho là cho họ chế hoặc bảo họ có mong đó này cho nên cho chỉ thế nào cho nên cho vợ chú nên chỉ sao thì sẽ nên bổ sung chừng cho vợ chú nữa sao cho vợ chú nữa mà nữa ba này liền này họ kiến chừng temporary nữa ok thì khi mà nói rồi về những chỉ ba này thì theo cho nên mà cho cái nên chỉ vợ chú nữa cho nên nên chỉ quan nên tụi vợ chú sẽ so it's not a real God, it's only an image or the idols. The God who we believe is the God who created the universe. And so that image just give you a kind of idea, that picture, then what can be made of it? God, his hands is above and beyond the universe. We are so tiny if you consider the whole being of God. So the image is just a little image here, characteristic here that he holds the universe in his hand. And you know how big the universe is? The Apollo universe, the long one galaxy after another galaxy beyond measure. That's what he created. A lot of scientists say that
the universe continue to expand every single day and hours. That's the creation of God. One true God. Chỉ muốn lên từ chỉ, từ vật chữ nó y chữ một nhỏ lần nữa. See what it? Okay. Is that the remote? Or over there? Okay. The second image really came from a time where the Israelite was crying out for God. And cho nên Israel cho cái chọn nhẹ là qua cái lỡ nhà tiết thế, lỡ chọn nhẹ hẹn lỡ mua cái số qua số từ thọ văn chữ thì yo trả thế là bị cho cái chọn nhẹ cho cái ô tiết thế nhớ Egypt. So the name that you see up there is that I am who I am. And there is a Hebrew name called, there's no vowels, so they just pronounce it. And sometimes we may not pronounce it right. The so sacred. The sacred, too holy to pronounce. Nếu mà phải chỉ thế nữa đâu hụt lòng là chỉ trong là to là hai lúc bên đó được có thể giờ yêu hai chỉ giờ yêu chuyện to tàu thiên nữa. In back in the Old Testament day, so lúc bên there Yahweh. Mình cái này nó là một translate into the Latin là giờ English là Jehovah là giờ mong để Jehovah. Và là lúc Hebrew chúng ta là Yahweh. Yahweh. And is really a sacred name, and so that way we need to understand that I am who I am. No mà sai tôi để cú sư, chỉ muốn từ chỉ cú. I have no beginning and I have no end. Cú chỉ muốn học đi thế, cú chỉ muốn học sau. Cú nhớ above beyond times, chỉ nhớ trở chạy trở nhung li bên hằng địa tế. Và chỉ chạy nhung cho bên tin hằng địa tế. In the beginning, God created human and times, so human live. Tin hằng nhớ trở chạy nhung, tin hằng địa trở lầu you. Chỉ mà á chỉ cho you li bata chỉ cho lầu young and then old and then die. Be nâng. And oftentimes human attempted to think that tin hằng do vật chữ or like God, only vật chữ, so tin hằng trying to create things where people try to lo vật chữ. But no matter what people or tin hằng chân chế, no matter how smart, according to these Lucia, time. So as long as we live on time, then we are limited to our ability. Sai tôi thì bây giờ nhớ trời chạy nhung, trời sĩ hợp, kể bây chỉ văn chữ thì nhớ above times, above sĩ hợp, chỉ muốn chạy, chỉ muốn nhung. That's why you tell there. For God, a day is like 1,000 years, and 1,000 years like a day. No mà sai to thì nu đâu mà chúng mình nói ít passion là rồi ít nu is no difference to God. Is she to pay mà that's a whole new ball game. One day is a one day. 1,000 years is 1,000 years. And pay chủ nhau tàu sai ít bọn ngồi xong sẽ giúp pay sang nhau một lần chả là pay nhiều to. No matter what. Để nói xem nhá, thì chỉ sao tôi chỗ xong thế, tôi hiểu tôi. Bây chỉ nó chua nhẹ chứ bây tôi tôi là thế. Hình tôi, bây giờ lòng, bao giờ chỉ chỗ xong là số giờ chỉ một chua nó. We probably die already. Giờ scientific, giờ nên chân chế, một không có thể chua, chả cá dinh, chả xuyên, chả một cho tên là cho là ba đồ phê cả bên nào. Prolong bên life. They show this, but we're not God. So sometimes think that
we can be God, but no, we are not. We can never be God. Only God who is God can say himself, I am who I am. In the book of Acts, chapter 7:49, give us a specific detail, but that your dog when is to give us a description who God is. It is that heaven is my throne. So the universe, the earth is my footstool. What kind of house will you build for me? None. God doesn't live in a tent. Okay? It is also just a place neither says the Lord, or where will my resting place be? He has a place called the third heaven, and he has a throne, the great white throne. He sits on a great white throne, a powerful throne. It's called the mercy seat, a beautiful. Describe but that's just to define the one true God is bigger than the universe, bigger than you and me. He is beyond measure. Sao mà vừa tới nhom lọ tao tới ta la chả bỏ la thì tụi này cũng tụi vắt chữ cũng chia sẻ thì họ nó cũng luôn luôn đó. Giờ này chia sẻ nó tên tao sẽ chia ta liền à, công mong chỉ mua chỉ rồi này liền à. So cho một chia sẻ nó tên nhiều vắt chữ là đa món đồng cho là bỏ là món tên nó cho là hoa tiền này tiền tới này tụi vắt chữ, chia vắt chữ, chẳng đây giờ vắt chữ chua sẽ. Cú yên chơi mà chú mà có chủ trương tôi bắt chú cần lo cha luôn tu luôn địa tây này nó còn chơi tiền tờ sao luôn tu bộ số nó còn trong chơi rồi mà tuần tờ thế của tôi bắt chú à anh tôi rồi bên chơi mà chú bên so narrow minded muốn đặt chấp bộ giờ mấy thao lò lại thì mình tôi vừa kia luôn non đào bây giờ luôn bảo hộ mà rong cần rồi các nhau một cho này các lúc chơi chơi gì ít lần gì các luôn nu kia đó làอยู่chuyệnอยู่อ่ะthếเนี่ยคนเราไปชวนตัวอยู่อ่ะยังเลยตัวอยู่นะงานเราผมปวดใจนะโอเคคุณเจงตัวเด็กเป็นไม่จังเจงย่อทีวีนิ่มลงในแช่ในยวนดอกเคยเกี่ยวกับเจ้าท่ายังเลยตัวอยู่อ่ะปวดใจchọn tới chia phát chữ chọn tới giờ tên nhiều bảo hộ đa nhau đưa tên là diễn đàn nên ngồi dư nửa ba chỉ đầu này ý khai chỉ là lì ok anh chia sẻ đôi tụ phát chữ người dùng cha xua giả nè amen. This thing don't work man, I don't know. Oh it works, okay good. Okay. Yeah, I need to point it to the right position. Okay. Okay, this is the actual fundamental faith, loyal truth. Our doctrine, Assembly of God, our statement of faith. This is the number honor. Okay, the one true God has revealed himself
as the eternally self-existent, okay? Người ya tí tu văn chữ cứ tranh thiên người tộc kia người tu khen chữ nhóm một ý chỉ chơi plot chỉ chơi cờ self-existent mà sai tôi để người mua nhỏ người tu khen chỉ muốn lên tu chỉ no one created người self-existent mà sai tôi để người chủ sĩ người giờ mà hay chạy hay nhung sẽ phải chơi cái billion years lò ní chỉ nhau tên đời thế giờ luôn điện tên là ở đây chỉ hay billion years lò yên chừng ní chỉ nhau tên đời là so ní giờ ít tu vật chữ cái ní self exist okay ní thế I am the creator of the heaven and earth and the redeemer of mankind. He has further revealed himself as embodying the principle of relationship in associations as Father, Son, and Holy Spirit. And look at and read it again and again so you understand. He has further revealed một đôi con này bao gì hả tia người do tu vào chữ cứ một này nào embodying the principle of relationship nó mà chạy tao tia lo luôn mong cái chỉ mua chạy lo luôn nữa cái chạy tao tia người họ cái phong yêu họ cái gì xóa lù là giờ họ cái này nó lút cái không đâu as one God người associate là giờ người mua hậu người tu king as a father giờ lên sĩ and then lên tu and then tuân chụp leader hậu người chia the three God người chia bảy tu văn chữ God there's only one God but in three relationship người mua bảy tu tin nâng nhỏ ok giờ ít tu văn chữ okay Nếu chia bê tu văn chữ nhau ok. That's a very tough to explain. Nếu như giả cơ như nhua đồ này giờ này cỡ mà it take me about each class cỡ cho con nó số mà đi thầu bê cỡ từ nào hoặc là cô mà chỉ xuyên đào hết rồi. Chỉ dùng bữa lọp bia nó này năng gộp năng thi nó là gì it's impossible to understand. Để xin này cho tôi một cỡ này thế này tôi một sai này họ research là một lần đó một book hay cho họ the doctrine of the Trinity là giờ the Godhead là giờ hay cho tu văn chữ nó nếu ít tu văn chữ đó là nó mà bê tu nhỏ đó called the Father, the Son, and the Holy Spirit. Muốn lên gì lên tu theo văn chữ pli nhỏ đó là ý nếu chỉ bê tu văn chữ nếu ít tu văn chữ thì nó in relationship bê tu nhỏ. So it's very hard to explain. I know it's not easy. Let me give you a sort of a kind of like fully explain that's my kind of like so you can understand that me còn nên bỏ me tức là nên tia to okay. Yeah, nên sai lúc nu này à, lúc nu mà chi tia cu hình à. Nên chỉ pe lúc nu, nên ý lúc nu sao, okay. Thì lúc lúc đó mà nó chỉ tôi mà nó cho đoan dùng chỉ tôi mà bỏ luôn để tên nó cam chỉ rồi à luôn để tôi từ lúc lúc bông khó gì trốn tu bia thì chỉ lúc lúc chửi gì bỏ cái bia chỉ rồi thì I am the light of the world nên các bạn lúc lúc đó nó chỉ đó okay thì she went in the sunlight giờ thì nên giờ nó chỉ lên sunblock nữa okay Ni bỏ lúc đua trong chỉ tôi mà trong có cái you know like the light shining beautiful. Thì chỉ nên chỉ mua sunblock okay nhớ lấy tới chỉ mình cả nên muốn đặt đây nên muốn nhớ tao giống pleasure nên tiếng gai nó lép plung. Cú nhẹ này sunburn thì còn sunburn. Chán đồ cú còn. So within the light there is ray they call the ray of power heat of your love tờ. Chỉ cú nhon đó cho phu chỉ là chỉ nữa tôi nó mới cho là hồ the heat là giờ lột tờ, okay?
So that's why that the Father is the source of light. The Son is the light. The Holy Spirit is within the light, is the power from the Son. So give you that kind of like, okay, there's not three sons, there's only one Son, like one God. The Father, He's the source, okay? The Father, the Father is the source of life, okay? That within that source, the Son is the light, and the life came into the world to become human. So the light came to the world, okay? And then Jesus said, if I do not go, the Holy Spirit will not come. The Holy Spirit just like the ray of fire that burn. Okay, that's what we call the Son. Just a little example. Okay? Another theologian came out another idea. Okay, give it a very simple explanation. How do we explain the three Godhead or the Godhead, that three person in the Godhead? It's not a three God, but there's one God. But and they come out with another scenario like the egg. I'm not sure that's really helpful, but just give it to you. Okay. Okay. Thì nếu mà lu nào gốc ấy, thế nếu mà cho nó đơn đến hồi giờ, cho nó đơn hồi giờ, nó egg white nhá, yeah, could be an egg white, yes. Cái tan cho bé con đơn nhau cái tiêu hủ to thì lúc cây nữa nào nhá, biết đó. If you take one thing out of the egg, it's no longer a complete egg. Biết đó, we are in that. Okay. And so that's give you a little scenario thinking it takes three to become one, and then one God in three distinctive person or what principle or relationship. So that's why they tell you more the Father, the Son, and the Holy Spirit. And to Jesus để to nên trâu đây là cái nếu chủ trâu từ lên sĩ lên tu thiên văn jubilee luôn bề. Okay, now Jesus hay na. So we understood that there are three persons that we are worship one God. Okay. So the term being one Lord, one God in three persons là gì Lord là theo vua Trinities. Lalu Trinity nama nu cuma Yahweh loku, okay? Jadi muntial Yahweh loku dia, engai lu ada Trinity na jadi muntial dia cipa Yahweh loku, okay? Jadi dia oh ya cuma Yahweh loku ya, betul kia cita. Kau nak cuci, kau jalan explain kia tu ni kan ni tahu dia. Lalu ada Trinity nama minta dia more than one person. Trio, three. Là thế là the trio này, Trinity nữa, okay? Thì nếu mà tu tin này, three person related to the Godhead, and you learn that here này còn này thế này tao thì người chuyện tu văn chữ đó là ít tu văn chữ nếu mà tu nhau cho hồn nữa, okay? Let's go into another scripture that I want to. Okay. Let's look at Genesis chapter 1 verse 26. Nhớ đâu chỉ cái trong ý cái nền gỗ tròn đó, okay? Chỉ cái trong ý cái nền gỗ tròn đó at the very beginning what you chỉ luôn được tay completely, and when he begins to create man, cái nửa chỉ tin nền nữa, cái con nào thì God said, nó giờ bắt chữ hai đó, the one true God said, okay? Tu văn chữ cái này, tu văn chữ cái tranh đơn người hai đi nó này thì let us, nè, cái này mình nhiều vào cố gì này hay mấy thì God said let us make man in our image,
after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. Okay. Now, let's go back to the verse beginning. It said, let us make man. Now, do you think God include the angel in there? No, angel don't create people. Okay. God will not create, God will not allow, or even angel cannot create people. Create angel is not a creator. So when God said, let us make man, does not include angel, okay? Because angel don't create nothing, okay? Angel just servant of the Lord. Angels doesn't have the power or the authority to create anything. They are servants, okay? They are soldiers. They are, you can call him like legends of angel stand behind, or serving the Almighty God. So when God said, let us make man, the Father, the Son, and the Holy Spirit. That's what he said. Let us include okay. Có chỉ tin này một tụi nhà dưới trong ly lão đó na, có là sau một tụi nhà dưới trong ly cho tỷ chúa, thì chỉ có một nhà dưới trong ly lão đó na, ok? Vậy là và chữ chỉ tin này có một tụi nhà dưới trong ly văn chữ nữa là văn chữ us. So God create man know how to speak. Okay, God create man with emotion, or the soul, the spirit, and God created man with a body. The body, lúc chế mà chú chỉ có nên mua cho cái xá, mua tụi chú pli, mua xe môn chú, liệu là có cái xá nữa, thêm một lúc chế, so that's why nên bỏ đầu Moses kiki đó mà chú theo Moses mong bảo tờ đó họ cho nên Israel yêu tao hay nè, nên bảo để nhận chân để tao này yêu tao gì, bây giờ sư phụ nhiều xe làm Moses theo, và trời đó Moses nó yêu tao đó thế là khi đến đâu thì có mong tao lúc bao nhiêu đó. I just post on Facebook. If those of you on Facebook, there's an actual rock that they just discovered split in half, because that's the rock with Moses. They said that could be the actual rock that Moses hit it more than once. Và trời đó Moses để cho lớn khi đến đâu thế là gì tao thao thế, có cho cái tụt từ nó mình có ít tệ sao, có ít tệ. Moses một tờ thong mà, thế rồi bây giờ sẽ bây giờ bên một tờ bây giờ kỹ dạng Moses đâu. Thì Moses ra óc khô kia đồng hai trên chuyện chọc theo những bê kia rồi kỳ đo đấy à. Như nó này bố tờ đâu rồi chả muốn yêu tao ta bố lệ là rồi và chú sầu xe lúc bao giờ tờ plò thế tiêm mà giờ mà sẽ khỏi tên cái gì bao giờ chỉ tờ vậy tên gì đi chờ kia sao thì chúng mình sẽ需要khó tên bao giờ tờ kia hơn split half vậy nên vậy và chú chỉ sầu xe là một xe thì chỉ tao làm một cái nào nữa. And that's right. Vậy nên muốn nhìn thấy cái vào cú linh đó, nó họ vào cú này thì realize that từ lúc xưa chúng mình đã vào chữ hai lúc đó một xe, thì một xe bảo tay một xe thì yo cú sắp bỏ con à, I wanna see you God. Một xe hai vào chữ hai giờ đó một xe thì vào một xe có bỏ cú gì có tua, cú chi thâu à, my God is too powerful, chi thâu là có sắp bỏ cú thế kia. Cũng có cái giải đơn là CJ này cũng mà lo ai còn thâu ai có bỏ của lúc xuân đi rồi, ai cho bỏ lúc đã khẩu sao, sao xem nên mình nhìn vào lúc cũ là nên nhìn đây à, còn có lo một thâu này, cái sao bỏ lúc chỉ một là có lúc chỉ một chi thôi, còn cái bỏ của lúc đã khẩu xưa này, ai có thể chỉ tuột, and that's what God did, okay,
So that define that God is so powerful. And that's why Genesis chapter 1 verse 26 that let us make man that part of us, your Father and Son and the Holy Spirit. Okay? And there are 3 persons in the Godhead. Okay? Okay. A little slow then with it. Okay. Yeah, how go do more define ne more share ne more yin ho ma thai chong nang go yin go chua dia o ko lan tho chong go pe go plau yo han chong go plau go chi go to go xia ne go ne. So that give you enough information. This is where they teach cho ke ku van chữ nu mo pe leng ye ho. And the distinctive relationship here got the power the advantage between the Father and the Son and the Holy Spirit. Okay? So God said, Genesis chapter 3 verse 22 the man is become as one of us. Okay? Yene mo nhìn thầu nay thầu câu yên cái nó chỉ cái bao có thể có dùng để cái the knowledge. Yene nó thầu đó ba chú cho luôn đi khen à thì tu chỉ nên đạo nữ chỉ li dùng li bé y lên là. They remember God said let us. Now he become like one of us. Now who's us? One of that. I'm for sure it's Jesus. He become like one of us. We are not like the Father, we're not like the Holy Spirit, but we are like the who? The Son. Because the Son born of woman become human. We are human, so we actually become like Jesus because Jesus nên nhìn Hebrew chapter 4 nên bảo đề vấn đề luôn đi đến là chỉ tôn chỉ và chỉ thế lần chỉ thế lần tôi chỉ thả đấy có đến bài lúc chế chế được cũ before the creation luôn đi đến là chỉ tôn chỉ thế luôn tôi chỉ tôn chỉ thôi à chỉ tôn chỉ nên để có tôi chỉ lúc chế được cũ là đó họ chia đây à chia cho tôi phi được có chỉ trâu chia như là cũ yêu mù rồi luôn đi đến là yêu mua lúc chế được cho phi được có. So that means when man become a sinner, đầu tiên là bông cái chỗ Adam thế cái bông cái chỗ là God become like one of us. That one of us is Jesus. It didn't say in there, but I can share you in my interpretation. It's Jah Yesu. Okay? And one of us is that to know good and to know good and to know evil. Bao khó rong, bao khó phe. Nếu mà nhìn chỉ kêu trong bên này đừng có nè. Để lúc xưa thầu tin nên để đàn nhân để tế tin nên tuột ta. Noah là start build new kingdom nhớ đầu tiên Iraq, Babylon, and people start multiply. Thế này cái chỗ lúc xưa đó. And in history, Nero is the emperor or the king at that time. Nero is one of the most powerful leaders at that time. Here to more, in the end to take job the more fuchi. Here moment more chapler Lucia the Nulumbe were Nero, N-I-R-O-D Nim L-I-M Rod R-O-D. Okay. He is so powerful. Gathered all the people in that time. Nhớ đồ hạ số bộ giờ này trở nên sai trở nên căn cứ là archaeologists là giờ này cần cho cái history. Babylon is where Nero began the kingdom. That's why the word Babylon. Okay, Babylon, okay. And so Lucia, the Babylon, Nero, they are okay. Bây giờ chủ động bôi tụi bê thua là những tụi premier là những tụi gì hoa cao whatever you can call it as high as possible because shit is shit out
just in case và chú chỉ dùng xe nó bé đồ mà chú cho đến đà là các loại nha bé thì chỉ to. So they want to prove that they can survive. Even God wants to destroy them through water or flood. Will never happen again. So the idea là lúc chú nhìn chơi là tao lúc chú nhìn thì bây giờ chú bố tụi kia nó còn xe đi xe đâu ya tụi tôi đây là và chú chỉ được bây và chú đã cho đây là lo bây giờ tụi kia nó còn để nhá chỉ cho thì bây chỉ to. So là bố cần go xe lên là thế. Chỉ bao the xe một gia đình toàn đủ nữa mà cái điều very high. Yeah, the more compared to today, maybe a lot of tall building in this world today. One of the tallest building, maybe Dubai. Oh, I'm not sure. Chỉ bao the bị chụp bao phi high bị chụp thì mà thầu lúc xe để thầu lúc một cho xe này gì, nera cả lúc một đại sứ đồ nera tua thế đủ chuẩn đề một nhà. That's how dumb people are. Today you can go take the space up to the moon and not even near God. Có thể chạy space một cho số lý một số đó, là những chỉ tao chơi văn chơi rồi, lấy sáng chỉ chơi một đồ cho văn chơi này vậy. Vậy cái vấn đề là thế đi khi tôi nói bây giờ thằng lấy sĩ để ta để văn chơi thế hay là come, let us go down and there confound their language. Incidentally come in the Hebrew text plural. Sai to de la lu de ka no mo chi de I lên rồi pe lên. And we want to divide it. Okay, so that the divine spokesman must be addressing and acting in a union with at least two others. That's why who are decent and show the how the poem down in his writing. So the word come is not a singular person, it's plural. Okay, ya chung ne beling. And what you thought they come, let us go down and confound their language. Ne bao de ni no be hai lu mo bi ya lu yong te na chung ke. Last probably over 2,000 picture. I don't know. Đạo hình bây giờ mong cho lùi chuyển rồi và chữ lông yên có hiện đó rồi đây how bây giờ language trong từ từ là was that million years ago million biết mà change đó no at one incident time. That's why evolution can't prove they can't figure out. Ôi nhà tin này lông lù tí xí rồi. Giờ evolution mà yêu chủ tôi mà lông bây giờ nó mà lù cho chơi rồi. Lông đó mù lù cho chơi rồi. Maybe another 1,000 years lông cho lù rồi. Maybe another 1,000, 2,000, 3,000 lông cho lù mà. That's called evolution. But one time, one instantly. Tin này cho lù chỉ đi lông tàn thọ. It's movie show, but it's kind of really funny. I watched that show, it's kind of funny. We're talking the same language, right? And you just maybe showing a cow together. We ready to have a big feast. Why you don't know you know she cổ gì giờ hàng nó cổ gì một tờ gì chờ nó có mà trong chùa ta chỉ lại mà nó đâu có chờ nó có chỉ tao chỉ tao cái gì thật thái lên chạy như nó bao cụ lù gì ok rồi thật thái đi tao bao cái lù này ok rồi thật thái đi để hiện đại như tao gì để start forming a group. You know that's a very chaotic. That's the time. That's why God but you. Chỉ đầu tiên này mà chơi thì cho tiên này they never learn. I just flopped and killed almost all of them and they still haven't learned. Let's go to there. Let's just start. Cụ chỉ là tụi bạn chịu dùng lên đầu tiên là sao test mà chịu theo. Giờ thì tiên này nhau ở kề tiên này chỉ bù mù còn thông can tu trên chơi. Giờ là sao tao chịu để lấy qua tao thì mà là fine. Gosh, mà chịu thì mà là lông lù. Thì tin nên đi kia đi bỏ đi, nè bỏ đi nhá phần để Amazon tên này cho muốn cho nó bỏ, ý cho India lấy lấy cá hải cho lụt chờ, nè bỏ thì lên chạy chín chạy mà,
whatever they can get, they can run, they'll run. And whatever cho lớn khẩn tao là cho hai tao cho lũ cái gì lũ yên suy từ lại đây là tua là cái liền mù chạy đầu rồi. Lũ chuyện đấy này, hiện nay sai từ lúc mù mà thổi chạy thọ. That's why thêm một nhân nên điện tên là chuyện bên đây hai lũ nó to giảm lũ, nhiều lũ chuyện nữa mà chuyện thế đấy. Giờ giờ tin nên hai lũ, tôi kể cho ý lũ sư, tin nên giờ chỉ giá thế, tin nên giờ chỉ mù thông căn đủ. Giờ lên nữa tao muốn tin nên lòng lũ, giờ lên nữa bên đây lòng bên giờ lũ ta. Nếu bảo để giờ giờ số tiền mong để xin đầu cho xin多少年了，为了话叫lũ xong. Quay lũ cái chỉ tao, cái lũ chỉ tao chỉ xin 多少？不晓得吧？你รู้nào nên xin 多nên tên là tôi trở thành ý à lũ là xin tao là, ý chỉ xin 多 càng thế nào? Tôi chả họ chỉ xin tao là. Today we come to this sense of 21st century technology makes us able to understand each other. What about the kashi tao bây giờ lũ, okay? Mainly that she not pay halumika bao, so na. Cái tin nên dia tê thằng kashi bao lũ đó là. So that means it's time for God to come back. Tin nên hết chuyện thằng ka lo. Thằng ka lo rồi nó mà chia lo this gather better this year collect better. Okay, don't change. Be ready. God is coming. And so he's coming back to gather faith, okay? Is that the last one? Yep, that's it. One more, okay, good, done. All right, let me closing in this. Oh God, pay the next one, pay your continue God. You're the Son. The deity of the Son. But let me closing in this. That the unity of the one being of the Father and the Son and the Holy Spirit as one being or one God. That is impossible for explanation. Consider the finite mind, okay? And we don't have language that can really explain. Beyond comprehensive mind. Even when you're in Lord explain how is it that possible? Only God make it possible. And so God accept what God revealed to us. So so whatever that God revealed to us, we accept how the tu chỉ luôn tu luôn đi tê tu vẫn chỉ đơn người nhà tí tu vẫn chỉ sư để chỉ nó mua bê tu tí nữa nhớ được không? Father, Son, and Holy Spirit, and they are not three separate gods. Okay, they're only one God, but they love each other. Their relationship is so incredible that nothing can divide them. Chỉ mới giải ra chỉ phải tổ là bên they are one. And that's why when you did silent to lot of the day of video, how much you blue name the day. Towan Chicha to lot to take Peluchola, baby, to get tall, Ben January, the senior there. It's not enough yet, it's not done yet. In the Gosa, want you to jubilate a bane, got name more Fichi, name more Bansu, name more Dajon, they tell you what dog they know. Yet in the Saturn jubilate a child. And the power of the Holy Spirit is to and so we can work for the kingdom of God. So many of you, we need to pray for you so you can be filled with the Holy Spirit.
bây giờ cỡ cho mà chúng tôi đi theo bây giờ cỡ một cho nó còn nên tao để tụi chúng đi là nữ chuyển kinh rồi nên cho kiến chân cưng không ok còn nên thì là nhau gì và chú thiên nên thì bao thì và chú nữ lưu nên bộ lên nhà bây giờ là chú bé cộng theo cái bên thọ mà chú em mình từ mua cái nhau xe mình tới rồi nên mua cái chó xe để sao cái bên thọ mà chú ba rồi này we have a prayer team we're gonna pray for you okay bây giờ thọ mà chú rồi nên tạo các cái cụ thọ mà chú sau For the moments where I'm still